Tổng hợp về loạt phim truyền hình của Đàm Tùng Vận, kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và vai diễn đa năng. Đàm Tùng Vận đã cải thiện kỹ năng diễn xuất của mình và có nhiều vai diễn đa dạng. Cô đã tham gia các bộ phim truyền hình như Truyền thuyết về Chân Huân, Under the Brocade và The Best of US và được yêu mến sâu sắc. Kỹ năng diễn xuất đa dạng và sâu sắc, đồng thời trở thành ngôi sao sáng trong lĩnh vực phim truyền hình. Đàm Tùng Vận, một nữ diễn viên phim truyền hình với kỹ năng diễn xuất ngày càng tinh tế và sáng tạo vai diễn đa dạng, đã tham gia nhiều bộ phim truyền hình khác nhau và được khán giả vô cùng yêu mến. Đầu tiên, diễn xuất ban đầu của Đàm Tùng Vận trong phim truyền hình cổ trang khá bắt mắt. Trong bộ phim truyền hình thời nhà Thanh, Trấn Huân huyền thoại, năm 2010, cô vào vai Trang Guiren ngây thơ, tốt bụng và giản dị. Dù không có nhiều vai diễn nhưng cô đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả. Kể từ đó, cô tiếp tục chăm chỉ hoạt động trong lĩnh vực phim truyền hình cổ trang, góp mặt trong các tác phẩm như Tornado Girl Season 2, Under the Brocade, ZH, v.v. Trong số đó, vai Doan Jingxia trong Under the Brocade đã khiến khả năng diễn xuất xuất sắc của cô nhận được sự chú ý rộng rãi. Thứ hai, Đàm Tùng Vận cũng có diễn xuất tốt trong phim truyền hình hiện đại. Cô đóng vai chính trong bộ phim truyền hình dành cho giới trẻ, The Best of US, và đóng vai Căng. Điều này đã giúp cô trở thành thần tượng thanh thiếu niên thành công. Bộ phim cũng nhận được danh tiếng và rating cực cao. Ngoài ra, cô còn tham gia các bộ phim truyền hình hiện đại như Summer of the Fox, Blowing Web và In the Name of Family, cá tính và cảm xúc một cách sắc sảo và sống động. Thứ ba, ngoài phim truyền hình cổ trang và phim truyền hình hiện đại, Đàm Tùng Vận còn đóng vai chính trong tiểu sử Những Người Xa Lạ thời kỳ đầu Cộng hòa Trung Hoa, kỷ nguyên mới của chúng ta. Xin hãy gọi tôi là đạo diễn, Đi theo gió, This is US, The Return, và nhiều bộ phim truyền hình khác thuộc nhiều thể loại khác nhau cho thấy khả năng diễn xuất đa dạng và kỹ năng diễn xuất sâu sắc của anh ấy. Với kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và sự hiểu biết sâu sắc về các nhân vật, Đàm Tùng Vận đã tham gia hết bộ phim truyền hình này đến bộ phim truyền hình khác được khán giả yêu thích và trở thành một ngôi sao sáng trong lĩnh vực phim truyền hình ngày nay. Trong làng giải trí hiện nay, Đàm Tùng Vận được nhiều người yêu ái gọi là con gái quốc dân. Ở tuổi 33, cô đã dấn thân vào con đường mới. Thử tưởng tượng, ai có thể ngờ rằng chàng sinh viên từng vô danh ở Học viện Điện ảnh Bắc Kinh giờ lại trở thành ngôi sao sáng chói trên màn ảnh. Khuôn mặt trẻ thơ của cô thời đó dường như không dám xâm phạm đã giúp cô chiếm được chỗ đứng trong ngành này. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng đó đồng nghĩa với việc cô đã trải qua rất nhiều khó khăn. Những sự kiện nào trong quá khứ đã cho phép cô thoát ra khỏi kén và trở thành một con bướm bất chấp nghịch cảnh? Chúng ta hãy cùng nhìn sâu hơn xem cô gái trẻ từng có chút trong suốt này đã lớn lên từng bước thành con gái quốc dân như thế nào. Bạn còn nhớ Tiểu Quý Tộc chỉ xuất hiện vài tập và bị loại trong Trấn Hoàn huyền thoại không? Đó là Đàm Tùng Vận. Khi đó, cô giống như con thỏ nhỏ lạc trong rừng, cảm thấy bất lực trước vòng tròn cạnh tranh khốc liệt này. Khuôn mặt tròn đó đã trở thành vết thương chí mạng của cô. Trong thời đại bị ám ảnh bởi cằm nhọn, những cô gái bình thường như cô gần như bị các đạo diễn gắn mác, không phải nhân vật chính. Mọi người đều phải âm thầm đấu tranh trong vai phụ, cô như một con kiến nhỏ cần mẫn. Tuy nhiên, ai nói mặt tròn nhất định phải đóng vai phụ? Đàm Tùng Vận đã sử dụng kỹ năng diễn xuất của mình để chống lại những định kiến về ngoại hình này. Ngay khi mọi người tưởng cô sẽ im lặng, Đàm Tùng Vận đột nhiên tỏa sáng như sao băng. Trong The Best of US, cô diễn giải một cách hoàn hảo những góc cạnh khác nhau của tuổi trẻ. Điều này chạm đến trái tim mọi người. Sau đó, trong Summer of the Fox, cô đã thể hiện khoảnh khắc tuyệt vời khi một người mới vào làm việc hóa thân thành một vị tổng thống độc đoán, thật đáng kinh ngạc. Khán giả thở dài trong lòng, bạn biết đấy, cô ấy chỉ mới 33 tuổi. Cô ấy trông giống như nữ chính vừa bước ra từ một bộ phim học đường vậy. Đàm Tùng Vận đã giải thích cho mọi người một sự thật,
tuổi tác chỉ là một con số. Trong giới giải trí này, cô lặng lẽ vận chuyển cơ hội của mình, dần dần đạt được sự lột xác ngoạn mục, từ chỗ vô danh trở thành người yêu trên màn ảnh. Đây không phải là bằng chứng tốt nhất cho sự chăm chỉ sao? Chỉ cần bạn làm việc chăm chỉ, cuộc sống sẽ luôn hiện ra một góc cơ hội. Ngày nay, Đàm Tùng Vận không chỉ có kỹ năng diễn xuất tuyệt vời mà còn có ngoại hình đáng ghen tị. Dù là phim cổ trang hay phim hiện đại, cô ấy đều có thể xử lý một cách dễ dàng và thể hiện những nét quyến rũ khác nhau. Khuôn mặt trẻ thơ đó giờ đây không còn là gánh nặng đối với cô nữa mà là một vũ khí lợi hại. Điều sốc hơn nữa là cô còn giành được giải thưởng Hoa Đinh, đây chắc chắn là biểu tượng sức mạnh tốt nhất. Đàm Tùng Vận dùng kinh nghiệm của bản thân để cảnh báo chúng ta, đừng bao giờ bị giam cầm bởi những phán xét của thế gian, bởi vì mỗi người đều có tài năng riêng của mình. Tuy nhiên, cuộc sống không phải lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió, nó luôn tạo ra những bất ngờ, khiến con người phải mất cảnh giác. Ngay khi sự nghiệp của cô đang bùng nổ thì số phận lại trêu đùa cô một cách tàn nhẫn. Vào đêm giao thừa lẽ ra phải được thắp sáng rực rỡ, niềm vui và tiếng cười ban đầu lại trở thành khoảnh khắc ảm đạm nhất trong cuộc đời cô. Tin dữ bất ngờ giáng xuống cuộc sống hạnh phúc của cô như một tia sét từ trời xanh khiến mọi người vô cùng đau lòng. Mẹ của Đàm Tùng Vận qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi đột ngột, ánh sáng ngây thơ trong phút chốc bị bao phủ trong bóng tối. Tuy nhiên, càng phẫn nộ hơn khi biết thủ phạm thực chất lại là người được gọi là thế hệ thứ hai giàu có và trốn tránh trách nhiệm sau thảm kịch này. Đối mặt với sự bất công này, Đàm Tùng Vận không chọn cách im lặng. Cô như sư tử con bị thương, quyết tâm đi tìm công lý. Tuy nhiên, hiện thực tàn khốc lại đang chờ đợi cô. 2 năm kiện tụng khiến cô đau khổ không thể tưởng tượng được. Sự biến mất bí ẩn của bằng chứng quan trọng làm lung lay niềm tin của cô vào công lý. Lời tuyên bố ngạo mạn của cha mẹ hung thủ đặt ra câu hỏi về công lý. Họ đã nói những lời như vậy một cách tàn nhẫn, mẹ của anh đã mất mạng, còn con trai tôi có thể phải đối mặt với việc phải ngồi tù vào dịp Tết. Những lời nói lạnh lùng như thêm muối vào vết thương của Đàm Tùng Vận, thật đau lòng. Cuối cùng hung thủ chỉ bị kết án 6 năm tù, ngay cả chữ công lý cũng sẽ xấu hổ vì kết quả như vậy. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận không gục ngã vì điều này. Nàng như ngọn cỏ ngoan cường, vẫn đứng thẳng trước gió mưa. Có lẽ chính trải nghiệm đau lòng này đã khiến cô thoải mái hơn khi thực hiện các vai diễn, bởi cô nhận thức rõ ràng về sự phức tạp và hay thay đổi của cuộc sống. Để hiểu được khả năng phục hồi của cô ấy, điều cần thiết là phải nhìn lại thời thơ ấu của cô ấy. Tuổi thơ của Đàm Tùng Vận giống như một câu chuyện cổ tích. Cha mẹ cô giống như hai thiên thần hộ mệnh dịu dàng, dành cho cô tình yêu thương vô bờ bến. Những món quà được chuẩn bị chu đáo trong những lễ hội nhỏ đó khiến cô vô cùng hạnh phúc. Cảnh cô nhảy múa trên sân khấu trong bộ váy công chúa thật đáng ghen tị. Tuy nhiên, cuộc sống ngọt ngào không kéo dài được lâu, khi còn là thím vàng thì không có trở ngại nào là không thể vượt qua. Khi chúng ta nhìn thấy khuôn mặt tưởng như 18 tuổi mãi mãi của Đàm Tùng Vận trên màn ảnh, đừng quên câu chuyện đằng sau thành công của cô không phải ngẫu nhiên mà là kết quả của sự chăm chỉ, mồ hôi và nước mắt. Nhiều khán giả thích gọi cô là con gái quốc dân, và cô đã chứng minh được chân lý, nở muộn, theo cách riêng của mình. Câu chuyện của cô không chỉ là lời động viên mà còn truyền tải đến mỗi người chúng ta, dù hiện tại bạn đang ở đâu. Chỉ cần bạn có niềm tin vững vàng thì điều kỳ diệu sẽ luôn xảy ra. Chúng ta hãy hét lên vì nam diễn viên trẻ đầy nhiệt huyết này, tán thưởng cuộc sống tuyệt vời của cô ấy và truyền cảm hứng cho bản thân để tiếp tục hướng tới tương lai.